Xin chào các bạn. Hôm nay Hà Thanh sẽ tiếp tục kể cho các bạn nghe một câu chuyện rất ý nghĩa về thỏ và ếch. Một buổi chiều nọ, một chú thỏ cảm thấy đặc biệt khốn khổ. Cậu cảm thấy mình là sinh vật nhút nhát và dễ bị tổn thương nhất trong cả khu rừng. Cậu liên tục phải chạy trốn kẻ săn mồi, luôn ở trong trạng thái cảnh giác cao độ và lo lắng cho mạng sống của mình. Cậu thở dài thường thượt và tự nhủ, mình sống trong nỗi sợ hãi triền miên. Chó săn đuổi mình, cáo rình rập mình và đại bàng rình mò từ trên cao. Mình hoàn toàn khốn khổ và bất lực. Cuộc đời mình là thảm hại nhất. Trong sự tuyệt vọng, cậu quyết định không thể chịu đựng thêm nữa. Cậu chạy về phía một cái ao gần đó, nghĩ rằng sẽ kết thúc cuộc đời khốn khổ của mình. Khi cậu đến gần, một nhóm ếch giật mình vì tiếng bước chân nhanh của cậu, hoảng sợ và nhảy xuống nước. Thỏ nhìn thấy sự sợ hãi điên cuồng của chúng, dừng lại và quan sát. Cậu nhận ra rằng bầy ếch, những sinh vật nhỏ bé và dễ bị tổn thương hơn nhiều so với cậu, cũng sợ hãi cậu như cách cậu sợ những loài động vật khác. Cậu, người cảm thấy yếu đuối và tầm thường, lại là một nguồn cơn sợ hãi lớn đối với chúng. Một nhận thức sâu sắc chợt đến với cậu. Hóa ra, cậu không phải là sinh vật khốn khổ nhất trên đời. Ngay cả những sinh vật nhỏ nhất cũng có nỗi sợ hãi và khó khăn riêng. Bầy ếch, những con vật dường như sống một cuộc đời yên bình bên ao, cũng dễ bị tổn thương trước những mối đe dọa. Thỏ chậm chậm quay đầu và bước trở lại khu rừng, không còn cảm thấy thương hại bản thân nữa. Cậu hiểu rằng mỗi sinh vật sống đều có những cuộc chiến riêng để chiến đấu, và rằng nỗi khổ của cậu không phải là duy nhất. Bài học truyền cảm hứng. Câu chuyện ngụ ngôn này dạy chúng ta rằng nỗi khổ của mình, dù là thật, không phải là một cuộc thi. Câu chuyện của thỏ nhắc nhở chúng ta rằng khi cảm thấy choáng ngợp trước những rắc rối của bản thân, chúng ta dễ dàng tin rằng chỉ có mình đang phải đối mặt với khó khăn. Nhưng bằng cách nhìn xa hơn bản thân, chúng ta có thể có được một cái nhìn tổng thể hơn và thấy rằng ai cũng mang gánh nặng của riêng mình. Hãy để câu chuyện này truyền cảm hứng cho bạn để trở nên từ bi hơn đối với cả bản thân và người khác. Khi những thách thức của bạn có vẻ to lớn, hãy nhớ đến những chú ếch. Nỗi đau của bạn là có thật, nhưng điều đó không có nghĩa là bạn cô đơn trong đó. Bằng cách thay đổi trọng tâm từ câu hỏi cái tại sao lại là tôi, thành tôi có thể học được gì từ điều này, thì bạn sẽ mở ra cánh cửa cho một góc nhìn kiên cường và đồng cảm hơn. Sức mạnh thực sự không phải là không có nỗi sợ hãi, đó là việc thừa nhận những khó khăn của chính mình trong khi nhận ra lòng dũng cảm ở tất cả mọi người xung quanh bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi câu chuyện. Hẹn gặp lại các bạn trong video sau.